hé lộ mâu thuẫn thầm kín của Triệu Lệ Dĩnh và Phùng Thiệu Phong sau 3 năm chung sống. Cư dân mạng bàn tán xôn xao về chuyện chia tay của họ. Cuộc hôn nhân của Triệu Lệ Dĩnh và Phùng Thiệu Phong tựa như một vở kịch thượng hài cổ, một cô gái nông dân mới nổi gặp một người đàn ông giàu có, bảo thủ, và sự xung đột giữa giá trị gia đình và tinh thần độc lập. Sự nghiệp của họ vẫn thăng hoa ngay cả sau khi ly hôn, chứng minh rằng cuộc sống cuối cùng sẽ tự vận hành theo cách riêng của nó và không ai có thể quyết định con đường của người khác. Sau cơn mưa, lá khô trên luống hoa gần nhà ẩm ướt, sờ vào thấy mềm mại. Màn hình điện thoại hiện lên đường link chương trình giải trí năm đó, dòng chữ nhoè nhoẹt. Dường như câu chuyện về Triệu Lệ Dĩnh và Phùng Thiệu Phong lại hiện về. So với dì Trương hàng xóm, người luôn lớn tiếng mắng con dâu mỗi sáng khi bà nấu ăn, thì quan niệm về địa vị bình đẳng dường như không hề thay đổi qua thời gian. Vật dụng thiết yếu hàng ngày của bà Phùng là khẩu trang vải cotton và túi xách họa tiết. Tôi đã từng thấy những gương mặt như thế này trên những chuyến xe buýt số cuối cùng trên đường Tây Nam Kinh ở Thượng Hải. Họ chỉ đơn giản nói lên niềm tự hào. Người ta nói rằng khi Phùng Thiệu Phong còn nhỏ, nghề mà cha mẹ anh sợ nhất là diễn xuất. Những người khởi nghiệp trong ngành dệt may thường nói với giọng điệu khẩn trương, ra thế là vốn liếng, và hiếm khi mạo hiểm với đam mê. Câu cửa miệng, con gái trong ngành giải trí phức tạp quá, nghe như bản tin dự báo thời tiết đọc to ở trạm xe buýt. Triệu Lệ Dĩnh thực ra kiên cường hơn bạn nghĩ, sinh ra trong một gia đình nông dân, cô một mình chuyển đến Bắc Kinh, đào vàng từ đất, đóng hàng chục vai phụ không ai nhớ đến, vậy mà cuối cùng cô vẫn vươn lên dẫn đầu bảng xếp hạng danh tiếng. Liệu Phùng phu nhân có gật đầu với cô không? Vở kịch chắc chắn sẽ còn kéo dài đến hồi kết. Khi tôi gọi đồ ăn mang về, WeChat thông báo một người nổi tiếng nào đó đang mang thai 3 tháng, kèm theo hình ảnh mờ ảo của ai đó trong hành lang dài. Hồi đó, ai cũng bàn tán về đám cưới tinh trùng, ngay cả anh giao hàng dưới lầu cũng lắc đầu. Nhịp điệu này quen thuộc đến mức không thể nào quen thuộc hơn. Trong một buổi họp mặt gia đình, một bà cụ đã tâm sự với các cháu, chúng ta cần tìm một người có thể nuôi sống gia đình. Gần đó, mẹ của họ đang xem phim mới của Triệu Lệ Dĩnh trên điện thoại. Tuy bà cụ không chỉ trích nam chính, nhưng bà khá lo lắng về tên tuổi của nữ chính. Hóa ra ngay cả khái niệm, sức mạnh trong phim truyền hình cũng có những cấp độ tính cách khác nhau. Tôi tưởng tượng ra một buổi diễn kịch nhỏ, Phùng Thiệu Phong thận trọng giới thiệu bạn gái với bố mẹ. Bà lão nhíu mày, chúng tôi may vải, nhà có thảm đỏ, nên không thiếu người chú ý. Triệu Lệ Dĩnh đứng thẳng người, mỉm cười lặng lẽ, bầu không khí tràn ngập vẻ tĩnh lặng của ba góc nhìn khác nhau. Phùng Thiệu Phong thực ra không phải là một người đàn ông mạnh mẽ, ngược lại, anh ấy có vẻ ngoài bảo thủ, giống như một người nghe lời mẹ. Những bài đăng thịnh hành trên Weibo của anh ấy dường như đang nhắc lại giá trị truyền thống của người lớn tuổi. Liệu Triệu Lệ Dĩnh có thực sự là người dễ bị thao túng? Không hẳn vậy, ít nhất là sau khi kết hôn, cả hai đều không hề mềm lòng. Xuống dưới nhà đổ rác, tôi tình cờ gặp ông nội ở trên lầu. Ông chỉ quan tâm xem con nhà hàng xóm nào được học trường tốt. Giống như bà Phong, ai cũng sợ hoàn cảnh gia đình không tốt. Còn chuyện tình cảm, nó giống như tin tức phát trên loa phát thanh của khu phố quan trọng nhưng không hề mang tính quyết định. Tin tức về đám cưới được công bố chớp nhoáng, tiếp theo là tin tức mang thai. Mọi thứ như một dây chuyền lắp ráp, tất cả những điểm báo trước bỗng chốc vỡ lờ. Ai cũng thắc mắc, sao lại vội vàng thế? Fan và cư dân mạng bàn tán xôn xao, nhưng ngoài đời, người ta cứ nói, chẳng phải đây cũng là chuyện của anh họ xa nhà tôi 10 năm trước sao? Trong một cuộc phỏng vấn, Phùng Thiệu Phong mỉa mai nói rằng anh thiếu quyết đoán, nói rằng mẹ anh là người quyết định cuối cùng trong nhà. Ngay cả khi anh chưa kịp nói hết câu, những bình luận đã tràn ngập sự mỉa mai. Anh ta đúng là con trai cưng của mẹ, nhưng khi đối mặt với một nhân vật cứng rắn như Triệu Lệ Dĩnh, rõ ràng họ đã hiểu rõ cả hai mặt, không ai thực sự mềm yếu như bông. Theo báo chí Đài Loan, người phụ nữ lớn tuổi này đã liệt kê 3 vấn đề chính. Đó là gì? Hầu hết đều là hoàn cảnh gia đình, quan hệ xã hội phức tạp và hoàn cảnh gia đình không phù hợp. Trong cuộc sống thực, mọi lời phàn nàn đều trở thành chủ đề thịnh hành với những câu nói gây chú ý. Chẳng hạn như, con trai chúng tôi vừa tài giỏi vừa đẹp trai, rồi động như bữa cơm tối đón giao thừa của người khác. Đầu tôi ong ong, tôi nghĩ đến một buổi họp mặt gia đình, nơi ông chú tôi lớn tiếng nói, từ xưa đến nay, gả con gái luôn là vì mục đích của con gái. Cảnh tượng này cũng giống như phần bình luận của tin đồn, nhiều ý kiến trái chiều và thật khó để làm hài lòng tất cả mọi người. Sau bữa tối, các cô gái tản bộ trong khu tập thể dục cộng đồng trò chuyện về chuyện ly hôn của một nữ minh tinh, nụ cười hiện rõ trên khuôn mặt. Thực ra, câu mọi người đều ổn chỉ được người ngoài nói qua loa. Ông Trương, một doanh nhân địa phương, cười khẩy, dựa vào chính mình mới là điều đáng nói. Những người đi lên từ xuất phát điểm khiêm tốn luôn bị soi mói từ cả trong lẫn ngoài giới. Triệu Lệ Dĩnh chẳng mất mát gì khi rời khỏi Phùng gia. Cô tiếp tục sự nghiệp,
chứng kiến thu nhập tăng vọt và trở thành câu chuyện truyền cảm hứng cho anh chàng giao hàng ở khu chợ bình dân. Qua màn hình điện thoại, tôi cảm thấy câu chuyện này chân thực như cô gái nhà bên. Với Triệu Lệ Dĩnh, dựa vào chính mình không chỉ là một khẩu hiệu. Cái gọi là sức mạnh của cô đơn giản là sự tự tin được tôi luyện qua gian khổ. Sau khi ly hôn, phong cách trang điểm của cô tinh tế hơn so với lúc mới kết hôn, thể hiện tinh thần, sống theo ý tưởng của riêng mình. Kết thúc của một cuộc hôn nhân có thể là khởi đầu cho một cuộc hôn nhân huy hoàng khác. Trong 4 năm kể từ khi ly hôn, sự nghiệp của Triệu Lệ Dĩnh đã bùng nổ. Từ hạnh phúc vạn nhà đến giải nữ diễn viên chính xuất sắc nhất tại giải Kim Ưng, từ nhà sản xuất đến sân khấu quốc tế, cô đã chứng minh bằng chính sức mạnh của mình rằng những cú sốc của cuộc đời chỉ làm cho người mạnh mẽ trở nên mạnh mẽ hơn. Bạn đã bao giờ nghĩ rằng kết thúc của một cuộc hôn nhân có thể là khởi đầu cho một hành trình huy hoàng khác chưa? Triệu Lệ Dĩnh giờ đã là một cái tên quen thuộc, chỉ mới trải qua 4 năm ly hôn và thay vì gục ngã trước cuộc sống, cô dường như đang trên đà phát triển, sự nghiệp thăng hoa và sức ảnh hưởng ngày càng lớn mạnh. Trong khi đó, Phùng Thiệu Phong, người bạn diễn cũ trên màn ảnh của họ, dường như đã rẽ sang một con đường hoàn toàn khác. Câu chuyện đằng sau điều này hấp dẫn hơn nhiều so với những gì bạn có thể tưởng tượng. Năm 2018, thông báo chính thức về hôn lễ của Triệu Lệ Dĩnh và Phùng Thiệu Phong ngọt ngào như phim thần tượng, ngay cả ảnh giấy chứng nhận kết hôn cũng toát lên vẻ hạnh phúc. Tháng 4 năm 2021, mối quan hệ của họ chính thức kết thúc. Tin tức ly hôn gây chấn động mạng. Nhiều người bày tỏ sự thương cảm cho cô, dự đoán cô sẽ không bao giờ hồi phục, nhưng thực tế thì sao? Cô ấy như một ngọn cỏ, kiên cường và ngày càng mạnh mẽ. Tôi ngưỡng mộ sự kiên cường của cô ấy. Cuộc đời đã cho cô ấy một cái tát, nhưng cô ấy vẫn đáp lại bằng một nụ cười rạng rỡ. Sau khi ly hôn, Triệu Lệ Dĩnh không hề ngồi yên, cô lập tức lao vào sự nghiệp. Năm 2022, cô tham gia bộ phim truyền hình Hạnh phúc vạn nhà, khởi chiếu trên kênh CCTV-1, liên tục đạt rating vượt mốc 1%. Vai diễn Hà Hành Phủ của cô vừa đau lòng vừa cảm động. Ấn tượng hơn nữa, cô còn trở thành nhà sản xuất trực tiếp tham gia sản xuất và thể hiện sự kiểm soát tuyệt đối. Phim trường Hoành Điếm Thế Giới Chiết Giang đã chứng kiến những nỗ lực của cô. Thật lòng mà nói, tinh thần kiên cường của cô thực sự khiến tôi xúc động. Ai cũng phải đối mặt với những khó khăn trong cuộc sống, nhưng cô đã tự mình tạo dựng con đường riêng. Hãy nói về kỹ năng diễn xuất của cô ấy, chúng thật sự tuyệt vời. Năm 2022, cô đã giành giải nữ diễn viên chính xuất sắc nhất tại giải thưởng Kim Ưng lần thứ 32 cho vai diễn Từ Bán Hạ trong Phong Phong Nửa Hè. Trong cảnh cô biết được căn bệnh nan y của Tiêu Thần, sự đau khổ và nhẫn nại trong đôi mắt cô hiện rõ mồn một ngay cả trên màn ảnh. Bộ phim Đường Đến Lửa của cô cũng được đề cử giải Kim Hưu, mang lại cho cô sự công nhận to lớn trong ngành. Tôi tin rằng hành trình đến được ngày hôm nay của cô không phải nhờ may mắn, mà là nhờ sự nỗ lực thực sự. Triệu Lệ Dĩnh không chỉ là cái tên quen thuộc ở Trung Quốc mà còn tạo nên tầm ảnh hưởng quốc tế. Tháng 5 năm 2019, ngay sau khi sinh con, cô xuất hiện tại Liên hoan phim Cannes ở Pháp diện một chiếc váy trắng tinh khôi, trông như một nàng công chúa, thu hút sự chú ý rộng rãi từ truyền thông trong nước và quốc tế. Khoảnh khắc đó, cô không chỉ là một diễn viên mà còn là niềm tự hào của giới diễn viên Trung Quốc. Thật lòng mà nói, nhìn thấy cô tự tin trên thảm đỏ, tôi thực sự mừng cho cô. Việc cân bằng giữa gia đình và sự nghiệp quả là điều phi thường. Sức ảnh hưởng của Triệu Lệ Dĩnh không chỉ giới hạn trong phim ảnh và truyền hình. Năm 2023, cô đã tạo dáng chụp ảnh trong trang phục truyền thống của phụ nữ Hạ Phủ ở Tuyền Châu, kết hợp với chiếc băng đô cài tóc hình hoa cài đầu, ngay lập tức gây sốt. Tuyền Châu, Phúc Kiến đã trở thành một điểm đến du lịch nổi tiếng và Cục Văn hóa và Du lịch đã công khai cảm ơn cô. Trải nghiệm này khiến tôi tự hỏi sức ảnh hưởng của một cá nhân có thể mạnh mẽ đến mức nào. Cô không chỉ đưa văn hóa địa phương lên hàng đầu mà còn thu hút sự chú ý hơn đến vẻ đẹp của truyền thống. Năng lượng tích cực này thực sự ấm áp. Mùa thu năm 2022, Triệu Lệ Dĩnh cũng dành tâm huyết cho công tác phúc lợi xã hội, tham gia chương trình bữa trưa miễn phí tại Nghĩa Ô, Chiết Giang và nhiều nơi khác, quyên góp chi phí ăn uống cho trẻ em vùng cao. Cô không chỉ quyên góp tiền mà còn quay một video ngắn kêu gọi sự quan tâm đến vấn đề dinh dưỡng của trẻ em nông thôn. Chứng kiến điều này, tôi vô cùng xúc động. Dù bận rộn với công việc, cô vẫn không quên đóng góp cho xã hội. Hành động này thật đáng trân trọng. Theo chuyên gia điện ảnh và truyền hình Trương Mưu Mưu trong một cuộc phỏng vấn năm 2023, thành công của Triệu Lệ Dĩnh không thể tách rời khỏi việc cô ấy đào sâu tìm tòi vai diễn và tập trung vào sự nghiệp. Sự chuyển mình từ diễn viên sang nhà sản xuất của cô ấy thể hiện năng lực đa dạng của một thế hệ diễn viên mới. Điều này hoàn toàn hợp lý. Cô ấy đã vững vàng từng bước. Chẳng trách cô ấy đạt được những thành tựu như ngày hôm nay. Nói về Phùng Thiệu Phong, những năm gần đây,
Đời tư của anh là tâm điểm của nhiều tin tức nhưng công việc diễn xuất lại ít được nhắc đến. Năm 2023, đoạn phim truyền hình ghi lại cảnh anh tiệc tùng với bạn bè và mua sắm cùng một cô bạn gái đã gây ra nhiều tranh cãi. Tuy hoàn cảnh cụ thể vẫn chưa rõ ràng, nhưng có vẻ anh thích một lối sống giản dị. Thật lòng mà nói, tôi không thiên vị lựa chọn của anh ấy, mỗi người đều có nhịp độ riêng. Chỉ là so với lịch trình bận rộn của Triệu Lệ Dĩnh, có vẻ như hai người đang dần xa cách. Theo thống kê từ một nền tảng giải trí năm 2023, các tác phẩm của Triệu Lệ Dĩnh tiếp tục nằm trong số những tác phẩm trực tuyến được yêu thích nhất. Với Hạnh phúc vạn nhà, thu hút hơn 2 tỷ lượt xem và lượng người hâm mộ trên mạng xã hội của cô đã đạt hàng chục triệu. Ngược lại, sự xuất hiện của Phùng Thiệu Phong trong các tác phẩm đã giảm đáng kể trong 2 năm qua. Sự chú ý của công chúng tập trung nhiều hơn vào các cập nhật cá nhân của anh. Dữ liệu này phản ánh rõ ràng con đường khác nhau của hai diễn viên. Câu chuyện của Triệu Lệ Dĩnh và Phùng Thiệu Phong khá giống với câu chuyện của chúng ta. Ai mà chưa từng trải qua những thăng trầm trong tình yêu và những thăng trầm của cuộc sống. Cô ấy đã chứng minh bằng hành động của mình rằng cuộc sống có thể tươi đẹp hơn sau khi vấp ngã và đứng dậy, và lựa chọn của Phùng Thiệu Phong cũng khiến chúng ta phải suy ngẫm, điều gì quan trọng hơn, sự nghiệp hay cuộc sống cá nhân. Câu chuyện của họ như một tấm gương phản chiếu những khó khăn và lựa chọn mà tất cả chúng ta đều phải đối mặt. Nhìn Triệu Lệ Dĩnh thoát khỏi bóng đen ly hôn, tôi chợt nghĩ, sao cuộc sống lại êm đềm đến thế? Mỗi lần cô ấy phản công, đều như muốn nói, đừng sợ, mọi chuyện rồi sẽ tốt đẹp. Mà sự kín tiếng của Phùng Thiệu Phong có lẽ cũng chính là cách anh ấy nhìn nhận cuộc sống. Tôi tò mò không biết tương lai họ sẽ mang đến cho chúng ta những bất ngờ gì. Người lớn tuổi bàn tán về hôn nhân chóng vánh và ly hôn, cho rằng giới trẻ không biết sống thế nào. Thực tế, Phùng Thiệu Phong và Triệu Lệ Dĩnh đều sống rất rõ ràng, không phân biệt thắng thua. Dù là tình yêu hay hôn nhân, ai cũng phải sống cho chính mình. Mẹ Phùng Thiệu Phong cuối cùng vẫn không hài lòng với người con dâu lý tưởng, trong khi lòng tự tôn của Triệu Lệ Dĩnh vẫn dày đặc như băng tuyết phương Bắc không hề tan chảy. Quá khứ của họ trở thành một trải nghiệm chung được chia sẻ trên mạng xã hội. Nếu tôi nhắm mắt lại và tưởng tượng họ sống ở tầng dưới trong khu phố của tôi, thì đó sẽ là một vở kịch về Thượng Hải xưa. Một người phụ nữ từ nơi khác đến làm việc chăm chỉ, so với một con trai của một gia đình khá giả. Mâu thuẫn của họ rất rõ ràng, nhưng mỗi người đều sống hạnh phúc mãi mãi, không ai thực sự chịu thua. Mỗi khi có tin đồn mới, các bà cô trên quảng trường lại có thể biến chuyện ly hôn của người nổi tiếng thành chuyện gia đình mình. Sự độc lập của Triệu Lệ Dĩnh và truyền thống của Phùng gia giống như ngày mưa và chiếc ô giấy dầu, định mệnh chỉ gặp nhau thỉnh thoảng. Khi đang lướt điện thoại trong quán cà phê, tôi đọc được về việc họ đã phải đấu tranh để giữ gìn phẩm giá của mình như thế nào, ngay cả khi mỗi người đều chọn một con đường riêng. Cuộc sống cuối cùng cũng sẽ đi theo con đường riêng của nó, và không ai có thể kiểm soát được con đường của người khác.